Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 221, sau khi nhận được tin của Mẫn Đường đệ tử Đường Tam đã cùng Tiểu Vũ và Mã Khổng Tuấn đi đến khu chứa kho lương thực để tra xét tình hình. Vì không muốn bị phát hiện, hắn đã nhanh chóng xuất ra hái khản càn khôn cháo, ẩn thân di chuyển. Vừa đúng lúc đội quân của Cốc Đấu La đến sắc cổng thành, nơi chứa nguồn cung cấp thức ăn. Cho đến thời gian một lần hô gấp, toàn bộ đội quân Cốc Đấu La mang theo đã bị Đường Tam tiêu diệt. Nhiều tên hồn đế tinh nhuệ này của Võ Hồn Đế Quốc, tổng thể thực lực quả thật rất mạnh, bọn họ thậm chí có thể dễ dàng hủy diệt một chi quân đội ngàn người. Đáng tiếc, cái mà bọn họ gặp đây lại là thứ 10 vạn năm hồn kỹ chỉ tồn tại trong truyền thuyết mà thôi. Hồn kỹ thứ 8 của thiên thủ Đấu La Đường Tam đến từ hồn hoàn của thập vạn niên Tào Hổ Ma Kính Vương, Lam Ngân Tả Ma Kính chi diệt, trong nháy mắt đã lấy mạng đám người kia. Lúc này, chỉ còn một mình đứng giữa không trung, Nguyệt Quan quyết liều mạng. Hắn thấy rằng dù có phải xuống địa ngục cũng phải kéo theo kẻ đã lấy mạng Quỷ Đấu La. Thế nhưng dù đã chứng kiến Đường Tam đánh lui Bỉ Đông, lần này mình cảm thấy Cốc Đấu La có vẻ vô cùng tự tin. Điều này chính là vì sức mạnh của hắn đã được nâng cấp. Giờ đây, Nguyệt Quan đã có thể sở hữu kỹ năng bất hoại kim thân, theo như hắn nghĩ là vô cùng mạnh mẽ. Rõ ràng so với nguyên tắc thì hoàn cảnh giờ đây đã có sự cải biến. Thay vì khóc lóc xin Đường Tam tha mạng, thì giờ đây Cốc Đấu La đã có thể chính diện đối đầu trực tiếp với tam xoa kích trong tay của Đường Tam. Như thường lệ, Cốc Đấu La được biết đến với thực lực 95 cấp Phong Hào Đấu La. Thế nhưng trước đó, Bỉ Đông 98 cấp tại tinh đấu Đại Xâm Lâm cũng không thể lấy mạng được Đường Tam, hơn nữa còn bị hắn cho trọng thương. Vì thế, để có thể tự tin như hiện tại, rõ ràng 95 cấp của hắn không thể đủ khả năng đấu lại Đường Tam. Chính bởi điều đó, Cốc Đấu La đã quyết định cùng với đối phương đồng quy vu tận. Trước đó, hắn vẫn luôn dậm chân ở 95 cấp, nhưng hiện tại, dựa theo sự thay đổi của mạch phim so với cốt truyện, mình đoán rằng Nguyệt Quan sau khi cảm ngộ được bản chất của linh hồn đã cùng với Đóa Kỷ Nhung Thông Thiên Cúc của hắn hòa làm một, khiến cho thực lực có thể đột phá 96 cấp. Không giống như Quỷ Đấu La, sau khi bỏ mạng, một khối hồn cốt của hắn đã bị rơi ra, thì Cốc Đấu La lựa chọn thiếu đứt hết thảy sinh mạng cùng hồn lực với Đóa Kỷ Nhung Thông Thiên Cúc. Có lẽ hắn đã nghĩ rằng khi bản thân bạo phát sẽ khiến cho Đường Tam mất mạng nên đã lựa chọn cách thức dại dột này. Nhưng sự thật chứng minh Cốc Đấu La đã nhầm to. Sau khi dùng bất hoại kim thân giữ được mạng bởi cú va chạm với tam xoa kích, hắn cứ nghĩ mình bất tử, nhưng là một kích chí mạng sau cùng, Đường Tam thậm chí không cần dùng đến vũ khí của thân. Khi chúng hồn hoàn trên người Cốc Đấu La lóe sáng, hòa làm một thể với linh hồn của hắn, Đường Tam đồng dạng cũng xuất ra hồn kỹ thứ 9 của bản thân. Sức mạnh đến từ hồn thú 10 vạn năm, Lâm Ngân Thiên Thanh Long chi hồn nhanh chóng được Đường Tam phát động. Không có bất kỳ biến hóa gì, con thanh long khổng lồ chờ va chạm vào cái vòi rồng màu vàng kim do vô số cánh hoa cúc hình thành. Vô số âm thanh va chạm kịch liệt ở không trung bạo vang, hai cái hồn kỹ thứ 9 cường đại va chạm nhau, xông thẳng tận trời xanh. Ở giữa không trung, hai luồng quang mang màu vàng kim cùng với màu xanh liên tục va chạm, thậm chí làm cho ánh sáng mặt trời trên bầu trời cũng trong nháy mắt trở nên lu mờ đi rất nhiều. Đường Tam phải đứng tại chỗ, lúc này sắc mặt không thay đổi, thản nhiên lên tiếng. Mặc dù đồng dạng cũng là hồn kỹ thứ 9, nhưng mà 10 vạn hồn năm hồn kỹ cùng với vạn năm hồn kỹ có chênh lệch rất lớn, chính là hồn lực tiêu hao khi sử dụng. Người có thể phóng xuất ra cũng chỉ có một cái hồn kỹ thứ 9, nhưng ta lại có thể phóng thích hai cái. Và sau đó cũng không có sau đó nữa, Cốc Đấu La đã được Đường Tam tiến về Châu Diêm Vương cùng với người huynh đệ trên bến dưới thuyền của hắn. Cũng trong lúc này, Tài Giáo Hoàng Điện nhận được tin 10 đội quân của mình phái đi thì tới 6 đội đã một đi không trở lại, 4 đội khác bặt vô ân tín khiến Bỉ Đông vô cùng tức giận. Hơn nữa, Thiên Đấu Đế Quốc đã đóng trại nhiều ngày tại vùng ranh giới giáp danh hai đại đế quốc mà vẫn chưa chịu tấn công, e rằng cũng sắp đến lúc cuộc chiến thật sự bùng nổ. Sắc mặt của Bỉ Đông cơ hồ đã trầm trọng hơn vài phần, ghi chặt bàn tay vào cây quyền trượng trong tay, nỗi thống hận của nàng đã dâng lên đến đỉnh điểm. Trở về với Đường Tam, lúc này đứng ở phía thành lũy nhìn về xa xăm, Lục Quái không ngớt lời tán dương hắn. Thực lực này lại càng khiến khoảng cách của bọn họ với hắn lại xa thêm một chút. Sau khi cùng với đám thất quái tiêu diệt toàn bộ quân địch tập kích phá kho lương, bọn hắn đã trở về Liều Trung Quân. Quan Long Nguyên Soái đã chờ bọn hắn ở đó. Lúc này, ông đã thay đổi cách gọi, một tiếng người hùng thật sự xứng đáng với những gì 7 con quái vật này đã vì Thiên Đấu Đế Quốc mà xả thân. Dặn dò cả đám mau chóng trở về nghỉ ngơi, những việc còn lại Quan Long Nguyên Soái ông sẽ đích thân xử lý. Đến đây thì cũng hết tập 222 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.